translation. Okay, okay. We'll be a translator in between us. Okay, it's my okay. It is my greatest pleasure and honor to be here to represent Taiwan Stock Exchange to give a lecture about securities lending and borrowing. Tôi rất là vinh dự khi mà được thay mặt cái Taiwan Stock Exchange trình bày về cái vấn đề vay và cho vay chứng khoán. When I have the luxury to visit a new city, I will start by going to a higher place, like 101 Observatory, to have a bird's eye view about the city. Khi mà tới một cái thành phố mới thì tôi luôn luôn dùng cái phương pháp đó chính là nhìn con chim đậu trên cành cây ở trên rừng ấy, và nó bao quát, nó nhìn xuống toàn cảnh cái khu rừng mà nó muốn nhìn đấy, và cái quan điểm về bird's eye view đấy tôi cũng sử dụng để dùng khi mà tiếp cận một vấn đề mới. And then I'll hop on a double decker to go along the city, street by street. Và khi mà đã tiếp cận được vấn đề đấy rồi thì tôi bắt đầu xuống phần chi tiết hơn để tìm hiểu về nó. And if I still have time, I will try to explore the city on foot to have the intimacy. Và khi mà bắt đầu đi tiếp cận dần thì tôi bắt đầu đi sâu vào trong nó. By the same token, I'll be giving my lecture today from three aspects. First, I'll give you a bird's eye view about the SBO market globally, and then I will give a regional comparison in the Asian Pacific markets, and then I'll give you an outline about Taiwan, how SBO operates in Taiwan in detail. Với cái cách tư duy đó thì hôm nay tôi sẽ trình bày theo thứ tự là đầu tiên là chúng ta sẽ nhìn toàn cảnh của thế giới xem SBL nó là như thế nào, sau đó thì bắt đầu so sánh với những nước ở xung quanh trong khu vực, sau đó thì mới tiếp cận đến cái thực tế ở Đài Loan là ra sao. So, first, global perspective. In as early as 1999, the IOSCO, which is a global securities regulator organization, published its first analysis study about securities lending. IOSCO là cái tổ chức đầu tiên mà vào năm 99 đã cho ra những cái tiêu chuẩn về cái giao dịch mà trong đó có cái việc là cho vay chứng khoán. Nó có một cái bài viết mà đã được công bố có tên là sự phát triển thị trường và những gợi ý về chính sách. The study starts like this, which I quote: "In today's capital market, securities seldom lie idle. If not been bought and sold in outright market transactions, these securities are frequently either lent to parties wanting to borrow them or used as collateral to raise short-term finance." Cái tư tưởng của bài viết này đó chính là trong những cái thị trường vốn ngày nay ấy, thì chứng khoán ít khi được nằm nhàn rỗi, bởi vì là nếu như nó không được mua hay bán ở trong những cái giao dịch outright ấy, thì những chứng khoán đấy thường là hoặc là sẽ được cho cái phía khác vay nó, hoặc là sẽ dùng để làm tài sản thế chấp để huy động vốn ngắn hạn. So this is called securities-driven SBL, and this is called cash-driven SBL. Mà cái loại thứ nhất là cái loại mà chứng khoán dùng để cho các bên khác vay nó thì được gọi là security driven, tức là xuất phát từ nhu cầu về chứng khoán. Cái loại thứ hai đó chính là xuất phát từ nhu cầu về tiền. And the study continued to classify the SBL transactions into three broad categories, which are repurchase agreements, which is repos, and then securities loans and sell buyback agreements. Cái hình thức để thể hiện những giao dịch nói trên đó chính là repo là một này, rồi là cho vay chứng khoán là hai này, rồi là hình thức mua và bán lại hợp đồng chứng khoán. Well, these transaction types are different from each other in detail, but they serve similar economic functions, and
they have many similarities. Thực ra thì nếu mà nhìn vào ba cái loại giao dịch này thì chúng rất là khác nhau, nhưng mà chúng lại có những điểm tương tự nhau. If this article is of interest to you, you guys can have the complete report by Để có thể tìm hiểu chi tiết về những điểm tương tự hay những điểm khác nhau giữa ba loại giao dịch này thì chúng ta có thể tham khảo trên cái đường link ở trên slide. And I will illustrating how a typical securities-driven SBO transaction goes with this chart. Sau đây tôi sẽ trình bày cái quy trình SBL mà trong đó xuất phát từ nhu cầu về chứng khoán. So in a typical SBO transaction, there are two counterparties, which is lender and the borrower. Trong mỗi cái giao dịch về SBL điển hình thì bao giờ hai bên, một bên là bên cho vay, một bên là bên đi vay. So oftentimes the beneficial owners are longer-term investors like pension funds, insurance company, or other longer-term mutual funds. Một bên thì chúng ta sẽ nói đến những cái người mà sở hữu vốn dài hạn, họ thường tập trung vào đầu tư dài hạn, trong đó có các công ty như là quỹ hưu trí này, các công ty quản lý quỹ, công ty bảo hiểm. So the virtual borrowers include hedge funds, mutual funds, and the proprietary traders. Còn phía bên kia thì chúng ta có những khách hàng mà là những cái công ty quản lý quỹ phòng ngừa rủi ro, rồi quỹ tương hỗ, rồi là những nhà giao dịch tự doanh. So between the borrower and lender, there are intermediaries sit between them, just like the translator sit between us. Và giữa hai cái bên này thì luôn luôn có những cái công ty trung gian, giống như là cái người phiên dịch cho cái buổi họp hôm nay. From time to time, there is an agent lender who acts as an agent to lend the securities for the beneficial owners. Những cái bên mà làm đại lý cho vay sẽ huy động vốn hay là chứng khoán từ những cái công ty mà đầu tư về dài hạn. So the beneficial owner will sign with the agent lender securities lending authorization agreement. Hai bên này, tức là bên đầu tư dài hạn với bên làm đại lý cho vay chứng khoán thì sẽ ký một cái thỏa thuận về ủy quyền cho vay. So the other intermediary between lender and borrower is a broker dealer, or we call it prime broker in securities lending field. Đấy là bên cung chứng khoán, và bên cầu chứng khoán thì giữa cái broker dealer đấy thì sẽ ký cái hợp đồng với khách hàng của họ bằng một cái hợp đồng khung về đi vay chứng khoán. So the agent lender and the broker dealer will sign a master securities lending agreement. Thì trong đó thì sau đó thì hai cái công ty đứng ra trung gian giữa người đi vay và người cho vay thì sẽ ký một cái hợp đồng khung cũng về vay và cho vay chứng khoán. The agent lender will deliver the securities to the prime broker and then receive collateral, which is more than 100% of the unloan value. Cái người mà cho vay chứng khoán sẽ chuyển giao chứng khoán cho bên còn lại, nhưng đổi lại thì cái người mà đi vay chứng khoán sẽ phải chuyển nhượng cái tài sản thế chấp với cái giá trị là lớn hơn 100%. So on a daily basis, the agent lender will market the SBO trade. Hàng ngày thì cái công ty mà làm đại lý cho vay chứng khoán sẽ làm cái công việc là hạch toán hàng ngày theo giá thị trường đối với cái giao dịch mà anh ta đã thực hiện với bên kia. And at the end of the SBO trade, or on a monthly basis, the agent lender will receive the lending fees from the borrower. Như vậy thì cái bên mà cho vay chứng khoán sẽ được nhận cái phí giao dịch, cái phí đã cho vay chứng khoán. Okay, that's about it. And then the other institution who delve into the SBO field is the Financial Stability Board, which is central bankers and the prime ministers of the G20 countries. Bây giờ tôi sẽ nói đến cái
hoạt động của cái FSB này trong cái khuôn khổ nước thuộc G20. And according to my understanding, there are 6 major Asian countries included in the G20. Trong 20 nước của G20 đấy thì có 6 nước châu Á lớn. They are China, Japan, Korea, India, Indonesia, and another one, which is another one. Chẳng hạn như là Trung Quốc, Nhật, Hàn Quốc, Indonesia, Ấn Độ. Hong Kong. I don't think so. Hong Kong is the member of the G20? Yes. Is that so? FSB. That is, at least to my understanding, the other Asian country which is a part of the G20 is Turkey. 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 Yeah. Let's check it out later on. It's tricky But- because Turkey is just cover the Asia and the European. So how to belong to Turkey? Actually, Turkey is belong to the European area. Only a not small Asia. part. Only a small part. It's the western part of Istanbul. Okay. The point is that the FSB divided the global financing markets into 4 segments. Chúng ta có thể phân khúc cái thị trường huy động chứng khoán toàn cầu bằng thành 4 phân khúc. Trong đó 4 cái phân khúc này thì đều có mối liên hệ chặt chẽ với nhau. And kind enough also include the linkage here. Chi tiết về 4 cái phân khúc này có thể xem trong cái đường link của slide. So this is how the global financing market looks like. Đây chính là cái luồng hoạt động của thị trường tài chính toàn cầu. I would say the lower part is a securities-driven segments, and the upper part is a cash-driven SBL part. Phần ở dưới thì nói về cái thị trường SBL mà xuất phát từ nhu cầu huy động chứng khoán, còn phần trên thì là thị trường SBL xuất phát từ nhu cầu huy động tiền. The beneficial owner lend themselves all through agent lender to the prime brokers. Những cái công ty mà đã nói ở trên mà chuyên đầu tư về dài hạn thì sẽ cho các đại lý cho vay ấy, thì cho những cái công ty đấy là vay chứng khoán. That's a securities lending segment. Đây chính là cái phân khúc cho vay chứng khoán. And behind the prime brokers, there are leveraged investment funds like mutual funds, like hedge funds. Đằng sau những cái công ty mà được đi vay từ chứng khoán, từ nhận cái chứng khoán được cho vay đấy là chính là những công ty quản lý quỹ đầu tư mà có đòn bẩy. If the hedge fund needs cash to buy shares, the prime broker will lend them. And if they need securities to short sell, the prime broker will borrow and then unlend the securities to them. Cái công ty quản lý đầu tư mà có đòn bẩy này thì có chức năng là cho vay tiền trong trường hợp là bên khách hàng của mình muốn mua chứng khoán, và hoặc là có chức năng là cho vay chứng khoán trong trường hợp là cái khách hàng của mình có nhu cầu để bán khống. So this is the second segment, which we call leveraged investment fund financing and securities borrowing segment. Đây chính là cái phân khúc mà đi vay chứng khoán và huy động nguồn tiền từ các công ty đầu tư có đòn bẩy. So from time to time, the prime broker or the dealers need to finance, short-term finance. They will finance among themselves. Trong ngắn hạn thì ba cái công ty màu xanh tím đấy thì luôn luôn có nhu cầu là cần vốn để huy động cho nghiệp vụ của mình. So this is the third segment, which we call inter-dealer repo segment. Để huy động như vậy thì họ có thể tham gia cái phân khúc là giao dịch repo giữa các dealer với nhau. So if the prime brokers or the banks, they provide financing among themselves, they tend to use debt securities. Những cái công ty này thì sẽ giao dịch với cả các ngân hàng thương mại nữa, nhằm mục đích cuối cùng là chính là huy động về tiền.
So oftentimes they are overnight basis, very short-term financing. Và những giao dịch này có thể là giao dịch qua đêm luôn. If they need longer-term financing, they will go to the cash-rich institutions like the money market funds or other commercial banks or other institutions to do a repo financing. Còn nếu mà cần vốn dài hạn thì họ có thể tìm đến ngân hàng thương mại khác, là những công ty quản lý quỹ trên thị trường tiền tệ hoặc là những định chế tài chính khác. We have different names for repo financing segments. From time to time, we call it reverse stock loan or financing trade, something like that. Và đây chính là cái phân khúc huy động vốn bằng cách giao dịch repo. In Taiwan, the financing trade counts about 25% of the on loan balance. Ở Đài Loan thì cái giao dịch về financing này chiếm 25% tổng cái khối lượng huy động ngoại. So if we look at the segment by segment in details, it will look like this. Đây chính là cái mô tả chi tiết về cái phân khúc cho vay chứng khoán là như thế nào. The only thing I want to point out in the first segment is that when the agent lender, when they receive the collateral from the borrowers for the lenders, they sometimes will keep them in separate accounts and sometimes in the commingled funds basis. Cái công ty mà làm đại lý cho bên cho vay ấy, thì sẽ nhận cái tài sản thế chấp từ bên đi vay và sau đó thì họ sẽ lập ra những cái tài khoản riêng phân chia theo nhu cầu của mình. The separate accounts it's self-evident. It provides greater safety because the assets are segregated for each and every customers. Can you repeat it again? More safer because it is under the each and every beneficial owner's name. Cái tài khoản tách biệt này thì nó an toàn hơn bởi vì là nó được mở theo từng cái người cho vay chứng khoán rồi. And the upside for the commingled funds is the economy of scale. Còn cái quỹ commingle đấy thì là được mở ra thì dựa trên cái nguyên tắc là tính kinh tế theo quy mô, tức là càng lớn thì càng lợi. And this is the second segment. Đây là phân khúc thứ hai về đi vay chứng khoán và huy động vốn thông qua cái công ty đầu tư có đoàn bẩy. Prime broker provides the prime brokerage service to the hedge funds by providing cash and securities. Các prime broker thì cho vay chứng khoán và cho vay cái tiền ký quỹ đối với những người đi vay chứng khoán. And this is the third segment, inter-dealer repo segment. Phân khúc thứ ba là phân khúc giao dịch repo giữa các dealer với nhau. So some trades for the inter-dealer repos are cleared through central counterparty. Và các giao dịch repo này ở phân khúc này thì đều được thanh toán bù trừ qua CCP. And the fourth segment, it's for the longer term financing. Còn cái phân khúc thứ tư là dùng để huy động vốn hoặc là huy động chứng khoán thông qua giao dịch repo nhưng mà với cái mục đích là huy động dài hạn hơn. Some ICSD, which is international central securities depositories, like Euroclear, Clearstream, are involved in this environment. Theo quan sát thực tế của tôi thì là những cái người tham gia phân khúc này, tổ chức tham gia phân khúc này thì là những cái tổ chức lớn trên thế giới, như US Clearing v.v. These ICSD play the role as tri-party agent to serve the borrower and the lender. Những cái tổ chức thế thì làm đại lý ba bên cho cái người đi vay và người cho vay. Okay, that's the
overall picture of the four segments. Cái slide này là mô tả tổng quan nhất về cái phân khúc nói trên. So we left the 101 observatory and then we will hop on a double decker. Chúng ta sẽ đến cái phần để so sánh giữa các nước trong khu vực để có thể check chéo với nhau xem là tình hình ở các nước. That's a scorecard of the Asian Pacific SBO markets. Đây là những cái thị trường trong khu vực châu Á Thái Bình Dương. The first tier are Japan, Hong Kong, and Australia. Cũng nhất là về Nhật, Hồng Kông và Úc. And although our market cap are lower than South Korea, but our SBO markets enjoy much more growth, and our total balance on long is bigger than South Korea. Mặc dù cái giá trị vốn hóa trên thị trường chứng khoán của Đài Loan thì là không cao, nhưng mà cái giá trị giao dịch SBL thì lại cao hơn Hàn Quốc, và cái dư nợ từ cái hoạt động này thì cao hơn Hàn Quốc, nên chúng tôi đứng trên Hàn Quốc về cái thị trường này. And that's the statistics which are shown this March in Hong Kong during the PASLA meeting. Đây là một cái đồ thị mô tả cái xu hướng của thị trường, trong đó có một bên cung và một bên cầu đối với cái thị trường này. So these two charts shows the change in supply of shares for securities lending and also in demand. Supply and demand. Nhìn vào thị trường này thì chúng ta sẽ thấy hai bên cung cầu như thế nào, thay đổi như thế nào qua thời gian giữa các nước. So Taiwan is a pink line. Đài Loan thì là hình màu tím. So we can see that Taiwan's supply grows dramatically during 2010 and 2011. Từ tháng 1 năm 2010 đến And it is also the similar situation in demand. thì chúng ta thấy là ở Đài Loan thì cái phía bên cung đối với SBL thì tăng dần theo thời gian và có giảm đôi chút về sau. Còn cái bên cầu thì lại có một diễn biến nó hơi khác, đó chính là mới đầu thì tăng rất là chậm, sau đó thì tăng rất nhanh vào giữa cái thời kỳ, và sau đó thì giảm dần sau lại tăng dần. So that's about the equity borrow cost. That's a lending fee. Sau đây là cái màn cái đồ thị mô tả cái chi phí đi vay cổ phiếu. So you can see that Taiwan is a yellow line. Đài Loan thì là đường màu vàng. This is a question when I ask very often when the foreign visitors come to us. Cái đồ thị về cái đường màu vàng này của Đài Loan thì là cái câu hỏi mà tôi nhận được thường xuyên đối với những cái đoàn khách đến từ nước ngoài. The question is, we have so many restrictions in SBL, but why do you like Taiwan so much? Cái câu hỏi là có rất là nhiều quy định hạn chế cái việc SBL này ở Đài Loan, nhưng tại sao giao dịch SBL này vẫn nhiều? So we have dramatic growth in supply and demand, while the lending fee keeps very, very high. The supply and demand of the shares for the SBL grows very dramatically, and the fee is very high. Why? No, that I just repeat myself. You don't have to buy. And I will also answer my question by myself. I think of the reasons behind the phenomenon. And I gave myself three major reasons. Có thể dùng cái 3 lý do cho cái vấn đề này. The first one is that we provide very flexible
we have multiple layer trading facilities. Lý do thứ nhất là chúng tôi có những cái cơ sở vật chất mà linh hoạt và đa lớp. Comparing to India, where they require total transparency for SBL transactions. Cái điều này thì có thể so sánh được với những cái điều kiện cho giao dịch SBL tại Ấn Độ trong cái việc là làm chức năng làm giá tham chiếu cho cái giao dịch này. As you will see later, we provide different kinds of transactions. Sau một lúc nữa thì tôi sẽ nói thêm chi tiết về vấn đề này. Also, as you may or may not know, in the United States, they prohibited the short seller to cover their short position by the shares they subscribe from the IPO or SPO. This is called Regulation M. Regulation M. Yeah, that's it. Có thể các bạn biết hoặc là không biết thì tôi không rõ, nhưng mà tôi muốn nói là ở Mỹ thì người ta cấm bán khống đối với cho những người mà nắm giữ vị thế bán cổ phiếu, và cái hoạt động này thì được quy định trong cái quy chế M của Mỹ. But in Taiwan, we don't have similar regulation. Nhưng mà ở Đài Loan thì không như vậy. We allow the short seller to cover their short position from subscription of the new shares. Nhưng mà ở Đài Loan thì chúng tôi lại cho phép bán khống đối với cái vị thế bán cổ phiếu trong trường hợp là phát hành trái phiếu mới, cổ phiếu mới. The third reason why we can enjoy so dramatic growth, I think, is because we have information transparency for SBL markets. Lý do thứ ba mà SBL ở Đài Loan được giao dịch sôi nổi đó chính là cái tính minh bạch cái thông tin trên thị trường này. So during the life cycle of a SBL trade, from trade entry to trade execution, and then the total on loan balance, and how much shares short sell in the market are disclosed in our website on a daily basis or even on a real-time basis. Những cái thông tin về việc là bắt đầu tham gia giao dịch như nào, thực hiện giao dịch ra sao, rồi tổng dư nợ giao dịch ra sao, rồi là khối lượng cổ phiếu hoặc trái phiếu được bán, chứng khoán được bán khống là ra sao, thì tất cả đều được công bố trên website theo thời gian thực. Okay, then we'll work on food. Taiwan practice. Bây giờ chúng ta đi đến thị trường Đài Loan. So we can divide Taiwan's SBL market into two bigger categories. One is the Taiwan Stock Exchange SBL system. The other one being the broker-dealer system. Chúng ta có thể chia cái thị trường SBL Đài Loan ra làm hai phần. Thứ nhất là TWSE SBL system, phần hai là broker-dealer system. So only the qualified institutional investors are allowed to participate in the TWSE SBL system. Chỉ có những nhà đầu tư có tổ chức mà được cấp phép thì mới được tham gia vào cái hệ thống SBL của TWSE. So the brokers sit between TWSE and the lender and borrowers to act as an agent. Broker này đứng giữa bên đi vay và cho vay để làm trung gian. So in the broker-dealer system, the sole lender are the broker-dealer itself. Còn trong cái hệ thống broker-dealer thì cái người cho vay chứng khoán chỉ là broker-dealer mà thôi. The broker-dealer lend to their customers, individual or institutional, local or foreign. Broker-dealer sẽ cho các khách hàng của mình là những nhà đầu tư trong nước và nước ngoài vay chứng khoán. And another aspect, if you want